100k thì các bạn sẽ mua được những món đồ chơi gì? Ok, đi mua luôn đi. Được luôn, để xem ai mua được nhiều hơn. Ok. Wow, đây là kẹo hồ lô hay sao á? Mình sẽ lấy một cái này. Dưới này có rất là nhiều. Ôi, cá mập. Ô tô. Đâu, 100k của bạn Hằng mua được những gì nào? Ui giời, 100k của tớ á, mua được hơi bị nhiều luôn đấy. Đây, đầu tiên của tớ đó, mua được một quả bóng này. Nhưng mà bóng này, bạn tưởng bóng này dùng để đá ư? Thì chả đá chứ để làm gì. Không phải đâu, nhìn đây. Ở trên này có một cái để chúng ta sẽ vặn. Đấy, đâu, vặn như xem thế nào. này. Điều bất ngờ ở bên trong nha. Ok. Bây giờ bạn nhìn xuống đây. Đâu. Đấy. Wow. Đấy, đây chưa? Sáng Đẹp chưa? còn phát sáng nữa. Tất nhiên Ôi. rồi. Quay như con quay luôn đi nhờ. Đúng rồi, đây là một đẹp thế. dạng con quay dạng mới đấy. Đấy. Mà phát sáng như cầu vồng ấy. Tất nhiên rồi. Tớ không cho bạn xem nữa đâu. Bạn nhìn thấy chưa? Ô tô đầu khủng long đấy. Nhìn thấy giời. chưa? Ghê chưa? Ghê chưa? Đây nhá, có điều bất ngờ đây à. Nhìn tới đây. Đâu, bất ngờ Đây, gì? trong đây. Đây là kẹo đấy. Đấy, kẹo Ui. Doraemon nhá. Doraemon luôn. Wow, các bạn Kẹo thấy gì chưa? Kẹo gì đấy? Đây tôi thấy như kẹo C ấy. Đây. Bạn có ăn không? Tớ cho này. Tất nhiên là có Này. rồi. Còn nâu nhá. Ngon thế. Tớ để đây tí tớ ăn dần. Bạn Hùng đáng ghét. Nhìn ô tô tớ chạy đây. Nhá. Đấy. Ui, được ghê, được ghê. Đấy, thấy chưa? Thấy chưa? Nhìn tớ cho chạy quay lại nhá. Quay, nhìn thấy chưa? Siêu tốc độ đấy, chạy hơi nhanh đấy, làm sao mà có ô tô nào đuổi kịp được. Ôi giời, ô tô á cũng bình thường thôi. Nhìn máy bay của tớ đây này, bạn làm gì có máy bay đâu, đúng không? Bây giờ tớ sẽ cho bạn xem máy bay của tớ đi như thế nào nhá. Đâu, xem nào. Đấy, nhanh chưa? Nhìn cũng ra gì phết đấy. Giống của tớ thôi, có gì Giống đâu làm mà. sao mà giống. Đây này, ô tô của bạn có làm được như thế này không? Đâu, để tớ xem nào. Wow, máy bay của bạn siêu thế. Còn biết cả biến hình nữa. Nhìn ngầu phết đấy. Hay là tớ với bạn cho đua đi. Được thôi, đua thì đua. Máy bay của tớ chấp luôn ô tô của bạn luôn. Ok, chơi luôn đi. Chơi luôn. Bây giờ bắt đầu đua nhá. Ok. Nào. Đây. Yeah. Wow. Ô tô của tớ nhanh hơn rồi. Chưa biết đâu nha, chưa biết đâu. Đấy. Yeah. Nhìn thấy chưa? Máy bay của tớ còn biến hình được luôn đây này. Bình thường thôi, tớ nhường đấy. Nhường còn lâu nhá. Mỗi bạn có máy bay thôi á. Nhìn tớ đây này, tớ còn có trực thăng nhá. Để siêu đặc biệt đấy. Nhìn đây là cánh này, bạn nhìn nhá. Khởi động bắt đầu. Nhìn phát sáng chưa? Bay hơi cao đấy ấy, thấy chưa? Ngầu chưa? Tớ đang ngồi, tớ sẽ điều khiển trực thăng của tớ bay vu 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 vu. Mà có điều đặc biệt hơn nữa nhá. Nhìn đây này. Tên tên. Cũng là kẹo đây. Lại Kẹo kẹo. người nhện. Đấy. Rồi. Lớn rồi, cái gì cũng mua có kẹo hết. Chả phải có kẹo, tớ để đây tí tớ ăn. Cho tớ đi. Không cho, cô ai người đấy ăn chứ. Lúc này nhá, bạn có kẹo bạn cũng có cho tớ đâu. Thì của bạn tí bạn có kẹo bạn cũng không cho tớ cho em xem. Được nha, được nha. Ok, nhìn thấy ngầu chưa? Mát thế. Chả có gì vui. Nhớ nha, không cho tớ ăn kẹo thì bây giờ đừng có mà xin tớ. Wow, nhiều kẹo thế. Đây là kẹo hồ lô nè. Rất là nhiều kẹo ở trong đấy. Ngoài ra tớ còn có cả một chú cá mập nữa. Đây. Cá mập biết ăn thịt không đây? Cá mập không biết ăn thịt nhưng mà biết ăn kẹo nha. Ấy. Đâu, kẹo đâu cho tớ xem. Kẹo đây. Ê. Ở dưới này này, giống như của bạn. Giống của tớ. Từ giờ đừng có mà xin tớ. Tớ ăn Này. chán rồi. Chán á? Nhìn này, ôi. Đây, bạn làm gì có kẹo như này đâu. Đấy, úi dồi. Nhiều thế, nhiều Cái này thế. chắc gì đã ngon. Ông cho tớ một viên tớ thử ăn thử xem nào. Còn lâu. Ui, mát thế, mát thế. Thôi tớ chả thèm tía, tớ ăn của tớ có đầy. Đấy, làm gì có kẹo ngon giống tớ. Đấy. Ngoài ra kẹo đây nữa này. Đâu? Đây cũng là kẹo Doraemon. Ui, tưởng gì kẹo Doraemon giống kẹo của tớ, tớ ăn rồi. Đây này, này cho bạn này. Đấy. Còn lâu. Tớ sẽ để đây. Tí nữa bạn ăn hết kẹo của bạn á, tớ sẽ
Nhằm nhằm bạn. Ui rồi ơi, tưởng gì. Bạn nhìn thấy chưa? Trứng bảo bối nhá. Trứng của khủng long đấy. Thấy chưa? Bên này nữa. Đấy. Nhìn có thể phát sáng nhá. Đấy. Phát sáng chưa? Bây giờ tôi bóc ra cho bạn xem nhá. Đấy. Rồi, bạn mở ra đi để xem có gì bên trong nào. Mở ra đi. Đấy. Đâu đâu? Ui, có kẹo đây. Kẹo Thấy gì chưa? đấy? Đây nhá. Đây là kẹo nổ đấy. Ui Ui, dồi ôi. ăn vào á, nổ tanh tách luôn. Ừ. Ui, một bạn khủng long siêu to khổng lồ luôn. Trời ơi, Bạn có to nhìn thấy thế không? này, to thế này. Ơi, ui chân tớ còn thấy chân lệch kìa này. Trời ơi. Đấy là phát sáng à? Đây, phát sáng này, thấy chưa? Ôi giời, tưởng gì? Để tớ ăn kẹo này cho mà xem nhá. 2 gói đúng không? 2 gói. Chia đi. Chia à? Được. Đây, tớ cho bạn một gói. Ê, các bạn ơi, bạn Hùng chia cho tớ đây này. Tớ ăn thử nhá. Có nổ không? Ủa. Đệt. Ui, chóng hết cả mặt luôn. Ai ơi mà. Tớ trêu đấy. Đây là kẹo đường nó hơi nổ một tí thôi. Thế à? Bạn ăn thử xem. Không, tí nữa về tớ sẽ ăn sau. Các bạn ơi, vậy là với 100.000 thì tớ đã mua được 4 món đồ chơi. Tớ được 3 món nhưng mà đẹp hơn của bạn Hằng với được nhiều kẹo hơn của bạn Hằng. Của tớ đẹp hơn của Của bạn. tớ đẹp hơn. Của tớ đẹp hơn. Ừ. Các bạn ơi, các bạn thấy của ai đẹp hơn thì nhớ comment ở bên dưới cho chúng tớ biết nhá. Còn bây giờ thì video của chúng mình đến đây là kết thúc rồi. Nếu các bạn thấy hay thì nhớ like, share và subscribe cho Hằng Nhã Official nhá. Còn bây giờ thì bye Bye bye. bye.